khúc ruột miền Trung, mang đậm truyền thống yêu nước, nơi lưu dấu tiền nhân giữa Biển Đông, nơi ẩn chứa bao giá trị văn minh. Đó là những nét chấm phá về đất nước con người hai tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi, còn gọi là miền đất Quảng. Đất Quảng còn đó một thánh địa Mỹ Sơn trầm mặc, một phố cổ Hội An dung dị, một hải đảo Tiền Tiêu Lý Sơn kiêu hãnh, một dòng nhật ký Đặng Thùy Trâm âm vang, một chiếc bàn gỗ tự xoay, một chuyện tình ly kỳ của người đàn ông 10 năm ngủ bên xác vợ. Về miền đất Quảng, về với khúc ruột miền Trung. Chia tay thành phố Tam Kỳ đang vào mùa hoa xưa rực rỡ một màu vàng, chúng tôi thẳng tiến về huyện Điện Bàn, quê hương của anh hùng trẻ tuổi Nguyễn Văn Trỗi. Trước khi đến viếng anh, trên đường chúng tôi ghé qua một làng nghề truyền thống nổi tiếng của tỉnh Quảng Nam, đó là làng đúc đồng Phước Kiều. Nằm cạnh quốc lộ 1A thuộc xã Điện Phương, làng đúc đồng không lẫn vào đâu được với hình ảnh rực rỡ của những sản phẩm từ làng nghề. Các cửa hàng bày bán sản phẩm của làng nghề như cồng chiên, chuông tượng với gam màu trầm chủ đạo, cho ta cảm giác như lạc vào thế giới của lễ hội văn hóa, của đồ thờ cúng, trang trí nội thất. Cái này nó ma sát, cái nó âm thanh nó được thoát ra từ đây. Hay quá ha. Đằng sau những cửa hàng trưng bày sản phẩm này là cả một làng nghề đang hoạt động nhộn nhịp với trên 40 hộ tham gia. Sau một thời gian tưởng chừng đứng trước nguy cơ mai một vào những năm trước thập niên 90 do không tìm được đầu ra cho các sản phẩm, làng đồng Phước Kiều những năm gần đây đang trên đà phục hồi do các cơ sở đã đầu tư nâng cao kỹ thuật và thay đổi mẫu mã đáp ứng nhu cầu của người sử dụng. Hiện 18 cơ sở sản xuất liên tục đỏ lửa và một hợp tác xã với hàng trăm lao động thường xuyên có việc làm. Đây là điều phấn khởi đối với làng nghề đúc đồng đã tồn tại trên 400 năm qua. Nóng dữ nha. Không lấy đồ. Cồng chiên hay các vật thờ cúng đã thấy nhiều, nhưng cách làm ra chúng thì chưa. Nên khi tận mắt chứng kiến mới biết, để làm ra một sản phẩm từ đồng không hề đơn giản. Bằng đất sét à? Cũng như các làng nghề đúc đồng khác, để chế tác ra một sản phẩm đồng hoàn chỉnh, người thợ làng Phước Kiều phải tiến hành các công đoạn như làm khuôn, sơn khuôn, nấu đồng và đúc đồng. Tùy sản phẩm mà làm khuôn sống chỉ dùng một lần, hoặc khuôn bền dùng nhiều lần. Ở làng đúc đồng Phước Kiều, mỗi gia đình có bí quyết pha hợp kim riêng như đồng đỏ, đồng thau, đồng xanh, đồng thoa. Ngoài ra, các nghệ nhân Phước Kiều phải có kỹ thuật thẩm âm để tạo ra sản phẩm có tiếng vang, phù hợp với phong tục, tập quán và văn hóa tâm linh của từng tộc người. Điều này đòi hỏi người thợ Phước Kiều phải có đôi tay tinh nhạy, sự từng trải, am hiểu và kinh nghiệm cảm nhận âm thanh tinh tế. Chính vì vậy, ở Phước Kiều hiện số người đạt được trình độ thẩm âm chuẩn thì chỉ còn vài ba người. Theo chỉ dẫn của người làm nghề, chúng tôi tìm đến nhà của ông Dương Quốc Thuần, một nghệ nhân lão luyện và có kỹ thuật thẩm âm chuẩn ở làng Phước Kiều. Ông Thuần cho biết, trong nghề đúc truyền thống thì làm nguội chính là công đoạn cuối trong việc quyết định chất lượng sản phẩm. Bởi một cây chiên mới ra khuôn, đánh lên vẫn có tiếng, nhưng chưa phải là tiếng chiên, mà chỉ ví như âm thanh của một đứa bé mới tập nói. Vì thế cần phải tạo cho tiếng ngân vang. Tiếng chiên phát ra không hoàn toàn phụ thuộc vào sức mạnh cơ bắp của người cầm dùi, mà còn phụ thuộc một phần vào vật liệu làm dùi, vào vị trí được gõ của bề mặt nhạc cụ.
Bên đây ông Phúc cũng giật mã này. Kỹ thuật lấy tiếng nhạc khí hay thẩm âm là nét riêng của làng đúc Phước Kiều. Nhờ đó có thể phân biệt nhạc khí của làng với bất cứ nơi nào khác. Nóng không? Nóng không? Dạ không, phun luôn đấy. Đi nhiều, làm nhiều thành thạo, nghe nhiều nên tin. Ông Thuần đã tích lũy cho mình bí quyết độc đáo về nghề thẩm âm. Để có thể lấy tiếng cho chiên, thanh la, ngoài khả năng thẩm âm, người thợ cần phải có tố chất của người nghệ sĩ. Bởi tiếng đồng không chỉ có 2 tầng âm thanh đục trong, mà còn có rất nhiều cung âm. Vì thế mà thẩm âm lấy tiếng là một công việc rất kén người. Cũng như những người thợ khác, ông Thuần rất tự hào về làng nghề của mình, vì có đến 3/4 số cồng chiên Tây Nguyên là của Phước Kiều sản xuất. Tài hoa của mỗi người thợ đúc đồng Phước Kiều đã góp phần đưa những cung bậc âm thanh núi rừng bay bổng vang xa. Địa điểm tiếp theo của hành trình hôm nay của chúng tôi là một ngôi chợ độc nhất vô nhị ở miền Trung, đã tồn tại hơn 40 năm qua và mang cái tên ngộ nghĩnh, chợ heo Bà Rén. Điều đặc biệt là chợ chỉ bán một mặt hàng là heo con. Hơn 6 giờ sáng, những chiếc xe chở đầy đọ heo đã lác đác ra chợ. Tầm 8 giờ là cao điểm ở chợ heo Bà Rén. Mỗi ngày có khoảng 1.000 chú heo được mang về đây từ các vùng lân cận. Nhìn cảnh mua bán nhộn nhịp, chúng tôi không khỏi thắc mắc. Chợ họp mỗi ngày với số lượng cả ngàn con, thì nguồn đâu mà cung cấp để duy trì hoạt động liên tục? Những người dân ở đây cho biết, chuyện đó không cần phải lo, vì huyện Quế Sơn và một số địa phương lân cận là cái nôi của nghề nuôi heo. Lượng heo xuất chuồng hàng năm rất lớn. Do đó chợ heo Bà Rén là một nơi giải quyết đầu ra ổn định cho người nuôi. Trong cái ồn ào nhộn nhịp của buổi chợ, chúng tôi phát hiện ra ở Bà Rén này có những người phụ nữ làm cái nghề hết sức đặc biệt, đó là bồng heo thuê. Công việc nặng nhọc, nhớp nháp và không kém phần nguy hiểm. Nhưng gần nửa thế kỷ qua, công việc này là kế sinh nhai của nhiều chị em nơi đây. Có khi mấy chị được chủ heo thuê bồng một vài con, cũng có lúc khiêng cả rọ heo nặng trịch. Chúng tôi cảm phục trước sức dốc nhỏ nhắn của người phụ nữ, nhưng khỏe mạnh và dẻo dai vô cùng. Do quen biết lâu năm, giá bồng heo gần như đã được định sẵn, không cần mặc cả. Heo con thì giá từ 500 đồng tới 1.000 đồng một con, còn heo lớn hơn thì chủ nhà hay là lái buôn thưởng thêm. Cả một buổi chợ, các chị cũng kiếm được vài chục ngàn đồng. Hiện nay, ở đây chỉ còn khoảng 10 chị còn bám níu cái nghề nặng nhọc, vất vả này. Đa phần là những người phụ nữ nghèo, chân lắm tay bùn ở vùng nông thôn. Công việc này cũng đủ để kiếm thêm đồng ra đồng vào, nên các chị chấp nhận dãi nắng dầm mưa. Rời chợ heo Bà Rén, chia tay chị em, chúng tôi càng thấy trân trọng những đồng tiền chính bằng mồ hôi nước mắt họ làm ra cả một buổi chợ, và chợt thấy chạnh lòng xót xa và trân trọng những gì mình đang có. Rời chợ heo Bà Rén, chúng tôi thẳng tiến về huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam. Điểm đến trong hành trình nằm ngay trung tâm thị trấn Hà Lam. Đó là nhà của một người đàn ông 10 năm ngủ bên hài cốt vợ, khiến ai nghe tới cũng rùng mình.
Khi chúng tôi đến, ông Lê Dân, chủ nhân của câu chuyện khó tin hôm nay đi vắng, chỉ còn cậu con trai nhỏ và chị gái ở nhà. Các con ông cho biết ông đã đi từ sáng sớm và đến khắp các chợ để bán nhang. Thời gian về cũng không cố định, tùy theo việc buôn bán có đắt hàng hay không. Chính vì vậy chúng tôi đành phải chờ. Gần 1 tiếng đồng hồ đã trôi qua. Thật may ông Dân đã về. Sau khi nghe chúng tôi trình bày lý do và mong muốn của mình, ông Lê Dân rất cởi mở tâm sự về chuyện gia đình mình. Ông và vợ lấy nhau do mai mối, nhưng sống rất hạnh phúc và có với nhau 7 mặt con. Một ngày ông đi bán xa thì vợ ở nhà đột ngột qua đời ở tuổi 50. Ông đau đớn tột cùng và quyết tâm không cho mọi người mang vợ đi chôn. Chính quyền và người thân vận động mãi mới được. Thời gian mấy năm, nhưng nỗi nhớ vợ khôn nguôi, ông quyết định làm cái chuyện mà ai cũng cho là không bình thường. Đó là mang hài cốt vợ về nhà. Xương cốt của người vợ được bao bọc, phủ lên mình lớp thạch cao pha trộn xi măng. Hàng ngày vẫn nằm trong phòng ngủ của ông Dân suốt 10 năm qua, bất chấp người đời cười chê sợ hãi. Không bàn tới việc làm của ông Dân là đúng hay sai. Qua câu chuyện này, chúng tôi tin rằng tình yêu thủy chung trên đời vẫn luôn tồn tại, dù cuộc sống có bộn bề và đầy cám dỗ. Trước búa rìu dư luận và áp lực cuộc sống gia đình, ông vẫn còn nhiều thứ phải lo sao cho vẹn toàn. Còn chúng tôi luôn hy vọng các cặp vợ chồng trên thế gian này luôn yêu thương và hạnh phúc bên nhau dài lâu.